Hello everyone. Ok, mình sẽ vào game đầu tiên nhá. Let's go. Ủa. Going 3 nhá mọi người. Màn 241 này. And mình sẽ cố gắng phá đảo 241, 242 nhé mọi người. Ok, win rồi, 241 đã win. Chúng ta tiếp tục qua 242 thôi. Let's go. Mình mong là nó sẽ dễ dàng đối với mình một chút. Ôi, chuyện gì đã gặp cú lừa rồi. Không được. Ao, không ổn rồi. Thôi mạnh quá thì cũng không được. Đấy chưa? Để mạnh mạnh ít tay lên. Ok. Ok, mình sẽ phá đảo màn 243 này. Một chiếc chìa khóa. Oh, fools. Kia rồi, mình thấy cái đích của 243 đây rồi. Dừng chân đi. Ui, gần về đích rồi đấy. Phải nhanh, phải nhanh. Ok, win rồi. Thank you Vinamilk. Chúng ta sẽ qua game tiếp theo thôi. Mình nghĩ là game này này. Game này mình đã win bây giờ mình sẽ chiến đấu. Như là màn này mình win rồi sao? Gớm chưa? Màn này màn boss nha. Mình sẽ phải đẩy cam lên để check xem là đối thủ có bao nhiêu người. Màn boss này đấu khá lâu đấy mọi người nhá. No thank you, let's go. Charge! Xem nào. Ô, không ổn rồi, chúng nó khỏe quá mọi người ạ. Ủa, chúng nó khỏe quá.
Charge! Oh. Ồ, nhiều vàng quá mọi người ạ. Wow, mình thu thập được khá là nhiều vàng. Nhưng mà ván đấu này mình phải cần tập trung hơn. Quân đội của mình đã mất đi khá là nhiều rồi. Wow, tính hơn như tính. Mình sẽ phải nâng cấp. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Chúng ta bắt đầu với lại wow. Charge! Lần này mình tin là mình sẽ giành chiến thắng. Mình phải dụ cho đám kia này. Thấy chưa? Con boss này khá là trâu nha. Đấy, thua rồi. Khó quá, khó. Mình tạm thời rút lui nha. Chắc là đấu một ván này nữa thôi là chúng ta sẽ giành chiến thắng rồi. Đó, thấy không? Đấy là kỵ binh. Rồi, let's go. Charge! Ván này chắc chắn sẽ là ván chiến thắng của chúng ta. Chúng ta sẽ là người chiến thắng. Mày nè. Wow, phải trâu quá. Đó, đấm mình đau thế. Ow! Ui, con người máy trâu quá mọi người ạ. Chắc phải một lần nữa. Thôi chúng ta hội ngộ quân một lần nữa thôi là win là không sao hết. Chúng ta chiến đấu thôi, không cần phải lăng nhăng nhiều làm gì. Đây này. Đánh một trong số cũ que.
Trâu vậy. Charge! Ván này chắc chắn sẽ win rồi. Người lại đây. Win chưa? Ok. Ok, mình sẽ qua game Super Way nha. Super Way. Let's go. And rồi. And má ơi, may quá. May là mình có cân Đồng Vân, có chữ C luôn này. Ok, Sonic nha, hơi cay một chút. Sonic nha, let's go. Wow, may quá, có gói quà bên này, điều luyện cho mọi người. Đây rồi.
Lại tiếp tục skin. Ôi sai rồi, thôi nhảy không được. 4.000 mét. Khó quá mọi người ạ. Ok, hay rồi. Chúng ta sẽ qua game này trước nhé. Bốn x. Wow. Bù. Ok. Nào, qua game tôm nhá.
Ok, qua game mới nha. X5 này. Cộng 80 này. Nhận X5 này. Tiếp tục này. Cộng 10, ok. Bốn chấm sáu, tạm ổn. Ok, game cuối nha. Like I said, piece of cake. Ok, tiếp tục này. Hay quá, hay quá. Đây. Màn tiếp theo nhá. Ô, sai. Lại đi. Pizza. This will always be my favorite show. Ôi. Ok, video của mình đến đây kết thúc nha. Bye bye mọi người.